Mình mở ra cây Karambit Emerald xong mình trốn luôn em à. Tầm này trong lúc chờ đợi bạn bạn nữ thì mình làm nhẹ cái scam lớp đi. Bây giờ bạn nữ sẽ nhận lời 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 đề nghị của bé Ben. Nào, chúng ta tới Sky lớp nào. Hôm qua album mở được Pandora, hôm nay tôi mở được Lo. Không nói nhiều, mẹ mới vô chơi 777 luôn cho nó máu lửa. Nhạc sung. Điệp mẹ sao nó cũng là màu tím mà trông nó kỳ vậy ta? Nó cũng là màu tím mà. Thôi được rồi. Để tôi trade khẩu này lên 100 đô cho mấy ông xem. Trời ơi. Tàn nhẫn vậy. Ok em ơi. Ây da. Rồi cút. May quá. Ê! Ui. AK-47 nè, tôi thích AK-47 lắm. Bán à? Bán. Mày tự nhiên cái lỗ 50 đô ta. Mày găng tay gì mà nát vậy? Trời ơi, lộn mới lộn 70 đô, giỡn hoài vậy cha. Rồi xong, giống cút lắm. Lại trái à. Một ăn cả ngã là ngủ luôn. Quay. Xin chào. Như anh này anh quen Lê sao chứ? 8%. Anh em nghĩ đi. 8% đó. Nhìn lên cái đó, nhìn lên.
nhé. Let's go bạn. Mày riết thế. Uầy, mà nhích lên tí nữa là lụm được cái đấy rồi đấy. Uầy, hay là mình bây giờ có ca sĩ nhà chồng không ta? Đấy, bây giờ nhờ Marco tạo một phòng xong rồi kêu ca sĩ nhà chồng lên hát. Hợp lý, đỡ phải thuê. Ra giao luôn này. Hôm nay tôi cảm thấy may mắn lắm anh em à. Ấy anh em nào vào hát cho vui. Uầy. Chết mẹ rồi, đêm rồi. Alo à? Ôi trời ơi. Tuyệt vời. Em tên gì đấy? Anh gọi em là Haru đi. Haru? Haru, Haru. Haru, Haru. Dạ. Uầy. Thế đặt tên chỗ này là chắc em hay hát nhạc Hàn Quốc lắm đúng không? Đâu, em hát nhạc Nhật anh ơi. Cái gì cơ? Haru trong tiếng Nhật là mùa xuân em ơi. À thế à, Haru là tiếng Nhật à. Thế là em hay hát nhạc Nhật lắm đúng không? Dạ. Vâng. Nay em muốn nghe bài gì? Anh muốn nghe bài gì á? Hôm nay em hát bài gì mà nó yêu đời một xíu đi. Anh đang muốn ra giao em ạ. À. Rồi, ok rồi đó. Phải chăng em đã yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên? Phải chăng em đã say ngay từ lúc thấy nụ cười ấy? Tình yêu ta ngất ngây say được thiên thần trời mây. Từ từ Haru ơi. Dạ. Yeah. Hình như nó bị upbeat hay sao ấy. Kiểu nhạc đi sau ngôn ngữ của em á. Sao ta? Hay do mạng ta? Cho em chỉnh xuống thấp thấp đi. À, Discord nó bị delay à. Còn chỉ là đường thân mà thôi. Mà sao tình cờ anh em sẽ ngang qua. Hình như được rồi sao ấy. Vài người vội vã vội đến thôi đi. Cảm giác hôm nay là một ngày buồn. Xanh quá. Nhớ mong về người. Biết anh còn chờ đợi. Trời vơi bao đêm. Em thấy đủ rồi. Ngàn tia nắng anh lại gần. Ai giữa màu mắt xanh người. Lóe lên ngàn giấc mơ còn trong đời. Phải chăng em đã yêu ai cái nhìn đầu tiên? Phải chăng em đã say ngay từ lúc thấy nụ cười? Tay đã bảo hôm nay là ngày may mắn mà. Tình yêu hoang ngất ngây say theo chính thân trời mây. Quá xa mơ anh lên từng giấc mơ ngày có anh. Bốn lớp không nói nhiều. Mà sao em cứ đi nhầm đường? Ôi, có ca sĩ khác. Có ca sĩ có khác. Đây là đỏ luôn. Như nghe tiếng Anh ở đâu đây nhỉ? Cảm hôm nay ca sĩ chưa uống nước muối anh em à. Hơi đồn Vĩnh Hưng một tí. Phải chăng em đã say ngay từ lúc thấy nụ cười ấy? Tình yêu ta ngất ngây say chính từ trời mây. Quá xa mơ anh lên từng giấc mơ ngày có anh.
hay không yêu thương em hay thôi, cho nhau đôi môi tắt bớt rồi. Em đang chơi vơi, dù anh có bước tới chẳng chẳng đôi môi cười. Kể từ cái nhìn đầu tiên, phải chăng em đã sai ngay từ lúc thấy nụ cười anh? Tình yêu ôi đã tắt, chết mẹ chưa tắt mít. Ẩu thế nhờ. Anh ơi từng giấc mơ ngày có anh. À tắt rồi. Ai? Beautiful. Rồi. Em ơi, Haru ơi. Haru. Alo. Em có nghe anh nói không? Hình như nó bị off beat đấy. Ra dao rồi em ơi. Oh. Holy fuck. Mình là bue luôn mà. Holy shit. 26 củ. À. 26 củ Haru ơi. Alo anh ơi, anh nghe thấy không? Lâu quá vào Discord. Ôi giời ơi, lập tiếng kìa baby. Anh nghe rõ không anh ơi? Nghe rõ, nghe rõ. Ok anh sai. Anh thích nghe nhạc vui hay nhạc buồn nhỉ? Anh thôi thì nãy giờ nhạc buồn nhiều rồi, cho anh một ít nhạc vui đi. Anh có muốn biệt tri kỷ của bố anh Rambo không nhỉ? Uầy, biệt tri kỷ á. Được á chứ. Đúng luôn. Được. Ok luôn. Vào đi em. And yeah, and yeah, bài là biệt tri kỷ, biệt giang hồ anh à? À, biệt giang hồ của Cú Vàng. Ờ à, đúng rồi, biệt giang hồ đúng rồi. Được chưa anh? Ừ, nghe cũng được rồi đó. Được rồi anh à? được rồi, lại đi mình anh em tri kỷ có vui cùng nhau. Mình anh em tri kỷ đời thua tôi vẫn bên bạn. Đời cho vinh quang hay lỡ trái ngang, cúc cuồng hoàng khiến chúng ta nguy tàn. Tri kỷ bên nhau không vĩnh hơn thua sẽ không đổi thay. À, em cho tí effect đi này nha. Ok em. Chữ tình đâu dễ mua bằng tiền đâu. Nghèo khó gắn bó đi lên phải đi cùng nhau. Vượt sóng gió dẫu có khó khăn vẫn luôn kề vai quyết không hài lòng. Trên có quan công ông luôn chiếu soi tâm lòng ta. Khá hơn xíu rồi đó. Có tiền ta sẽ mua được cuộc chơi. Còn nhiều khó chung ghét chung kinh bĩu môi cười chê. Đời đã thế lắm kẻ tiểu nhân cúi quanh dạ thưa thốt câu lòng ngường. Mày em nó xanh dữ vậy. Anh em ngó lơ cúi mặt làm ngơ. Xanh lắm rồi nha. Mình anh em tri kỷ có vui vẫn vui cùng nhau. Okay. Mình anh em tri kỷ đời thua tôi vẫn bên bạn. Đời cho vinh quang hay lỡ trái ngang, khúc cua ngoằng khiến chúng ta nguy tàn. Chỉ nghĩ bên nhau không tính hơn thua. Quay sẽ không ra cái dao nữa thì thôi. Một cây nữa thôi, một cây nữa là lời rồi. Không cây gì không quan trọng, chỉ cần cái dao. Chỉ cần cái dao. Được, nhưng mà hôm nay là 200 kg là hơi nhiều rồi em mà. Để ngày mai đi em nhé.
Em mai em khác đi. Có tiền ta sẽ mua được cuộc chơi. Còn nghèo khó chúng ghét chúng khinh biết mọi cười chê. Đời đã thế lắm kẻ tiểu nhân cuối quanh dạ thưa okay, quất câu lòng lừa. Ta trắng tay anh em xóa ngơ vui mặt làm ngơ. Mình anh em chi kỷ có vui vẫn vui cùng nhau. Chết mà bị chi kỷ thật mình rồi. Mình anh em chi kỷ đời thua tôi vẫn bên bạn. Đời cho vinh quang hay lỡ trái ngang khúc cuồng hoặc khiến chúng ta suy tàn. Bệt lắm rồi, bệt lắm chỉ khi rồi. Bên nhau không tính hơn thua sẽ không đổi thay. Kỷ có vui vẫn vui cùng nhau. Kỷ gì? Mình anh em chỉ kỷ đời thua tôi vẫn bên bạn. À đây rồi. Mình anh có vui cùng tao. Hết rồi anh à. Ôi kỳ vậy. Bài nó tới 6 phút lận mà. 6 phút rồi à. Đời thua tôi vẫn bên bạn. Đời cho vinh quang hay lỡ trái ngang khúc cuồng hoàng khiến chúng ta nguy tàn. Chỉ khi bên nhau không tính hơn thua sẽ không đổi thay. Lần này là hết thật rồi anh ạ. À hết rồi à? Hết rồi anh ạ. Em hát tặng anh một bài buồn nữa này. Bài buồn này 100% dài dèo. Ok, mơ hồ đi em. Chúng ta dài dèo xuống luôn. Mơ hồ đi em. Mơ hồ à? Mơ hồ đi. Tầm này giọng của em hát mơ hồ là ok á. Ôi, em cũng được vậy. Ừ. Ông này hát chắc tới khoảng 10. Nghe nhạc chơi nhờ. To và rõ lắm em à. Ok anh nhá. Mẹ mày xanh quá xanh. Ngồi nhìn xa xôi, một mình trong bóng tối, chỉ một mình tôi. Lạnh lùng có gió buốt bỗng nước mắt rơi. Ba cây B90 nhẹ đắng khoe môi, rồi một ngày nữa lại trôi. Ngồi tìm ai đây? Giật mình anh chưa biết mình tìm ai đây. Rồi vội vàng gom lấy chút ít bóng đêm. Nồng chút ấm mềm. Ê, có khi nào hồi nãy một ngày đông đêm tìm số xét dừng lại ở 50 ki thì có khi lời trườn về giữa sương mơ loài hoài anh nhớ như đang mơ em. Ngày nào vẫn hoang sơ ai biết cứ mong chờ. Rồi khi bóng đêm tan hoang mang giữ lấy giấc mơ đã tan dần. Khi anh lang thang một mình bơ vơ tìm nỗi nhớ mơ hồ. Nỗi nhớ xanh lè. Nào mẹ mới lo tông cao. Ê ơi mọi người bởi em hát lại tuôn để em bật bài tuôn gốc nhá. Em buồn quá. Cái gì cơ? Mọi người bảo em hát bài hát tun thấp hơn tun bình thường để em bật tun gốc nhá. Ôi trời ơi. Chơi ok đi luôn mọi người ơi. Em không ngại đâu. Ngồi nhìn xa xôi, một mình trong bóng tối, chỉ một mình tôi. Sắp hết oxy này. Lạnh lùng có gió buốt bỗng nước mắt rơi. Trời ơi sao không ra cái dao nào nữa trời. Nhẹ đang khoe môi. Ta bảo là hôm nay bao 4 cây rồi một mà. Ngày nữa lại trôi. Ngồi tìm ai đây? Giật mình anh chưa biết mình tìm ai đây. Rồi vội vàng gom lấy chút ít bóng đêm. Tìm phút ngắm đêm. Rồi một đông đêm tìm ai. Trượt về giữa sương mơ. Lời anh nhớ như đang mơ. Ơ em. Ngày nào vẫn hoang sơ.
cứ mong chờ. Rồi khi bóng đen tan và bạn giữ lại giấc mơ đã tan rạn, khi anh lang thang một mình bơ vơ tìm lối đó mơ hồ. Tuyệt vời. Được chưa mọi người? Chiều mọi người lắm đấy nhá. Hay em ơi. Ok anh ơi. Em giết cái con biết này luôn á chứ. Chết mẹ ơi, xanh quá. Ngồi nhìn xa xôi, một mình trong bóng tối, chỉ một mình tôi. Lạnh lùng có gió suốt bóc ngượng mặt rơi, nhẹ đang khoe môi, rồi một ngày nữa lại trôi. Ngồi tìm ai đây, giật mình anh chưa biết mình nào, tìm ai đây. Rồi vội vàng gom lấy chút ít bóng đêm, hơi, giống hiệu nếp. Tìm phút ấm êm, một ngày đông đêm tìm ai. Trượt về giữa sương mơ, lời nhớ như đang mơ. Em, ngày nào bóng hoang sơ, ai biết cứ mong chờ. Rồi khi bóng đen tan, hoang mang giữ lấy giấc mơ đã tan dần. Khi ai lang thang một mình bơ vơ tìm lối ra mơ. Nhớ như đang mơ với em, ngày nào mắt hoang sơ, ai biết em cứ mong chờ. Rồi khi bóng đêm tan, hoang mang giữ lấy giấc mơ đã tan dần. Khi anh lang thang một mình bơ vơ tìm lối nhớ mơ. Một mình bơ vơ tìm nỗi nhớ. Uầy, trở về thực tại mơ. Anh em viewer ship cho tôi gấp 3 bình oxy đến đây gái. Tôi chết rồi. Hay mà, quá tuyệt vời luôn á chứ. Em hát bằng cả tính mạng luôn á chứ. A few minutes later. Pandora Box Factory New 1.2 tỷ. Tàn tiệt rồi. Thôi được cái này. Giá khoảng Hiện tại là mua người mua gần nhất là 21 củ ấy mà. Nhưng mà có giá cho market bán ra là 26 củ. Freehand. Thêm cây AK nữa. 27 củ. Lỗ. Nói chung là cũng không lời mà cũng không lỗ. Nó cũng nói chung là nó hồi vốn đó em ạ. À. Nó hồi vốn đó baby ạ. À.